Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 100, trong khi đám người của gia tộc Nặc Lam Sơn đang cố gắng khai quật bảo vật, thì ở hành tinh khác, La Phong đã thành công mua lại địa cầu. Cũng trong lúc đó, ở tại nơi di tích văn minh cổ xuất hiện trước viên thần long kia chính là hình ảnh của đám người gia tộc Nặc Lam Sơn. Hiện tại, đám người này vẫn miệt mài nghiên cứu, bọn họ cũng dần phát hiện ra điều gì đó. Bởi vậy rất nhanh, đám người này đã trở về phi thuyền. Sau đó, thông qua mạng giả định, thân ảnh của tên tộc trưởng rất nhanh đã xuất hiện. Rất nhanh, đám người kia đã nói thông tin quan trọng cho ông ta biết. Nghe vậy, tên tộc trưởng liền sai đám người kia hành động. Rất nhanh, chiếc phi thuyền kia theo đó cũng tàng hình rồi nhanh chóng biến mất. Chuyển cảnh tới một nơi khác, sau một hồi, tên quản lý đã đưa cho La Phong một tấn thẻ cấp quyền sở hữu địa cầu. Thay thế, La Phong nhanh chóng cầm lấy. Nhìn chiếc thẻ trong tay, La Phong mừng rỡ vô cùng, trái đất đã trở thành lãnh địa của mình. Bây giờ, việc cấp bách chính là trở về đuổi đám người kia đi. Nghĩ tới đây, La Phong cùng Hồng và Lôi Thần rất nhanh đã lên phi thuyền trở về. Trên đường đi, La Phong nhanh chóng đeo chiếc mũ giả định. Bước vào trong không gian kia, anh ấy nhanh chóng liên lạc với người buôn nô lệ. Sau đó, La Phong liền hỏi người kia về việc mua nô lệ cấp vũ trụ. Nghe xong, người buôn nô lệ kia giật mình. Thế nhưng, anh ta rất nhanh đã tìm được một nô lệ thích hợp. Thấy vậy, La Phong liền hỏi tên kia cái giá phải trả. Ngay lập tức, người kia liền cho La Phong biết muốn mua nô lệ cấp vũ trụ phải có 10 vạn ức đồng hắc long. Nghe thế, La Phong giật mình. Suy nghĩ một hồi, La Phong quyết định không mua nó nữa. Còn Ba Tháp thấy La Phong như vậy, nàng cười lớn. Ngay sau đó, cô nàng liền nói cho La Phong biết, hiện giờ anh ấy đã là lãnh chúa địa cầu, chỉ cần trực tiếp chứng minh quyền sở hữu lãnh địa thông qua mạng vũ trụ giả định, phát sóng tới địa cầu là được. Điều này sẽ khiến gia tộc Nặc Lam Sơn không dám làm gì nữa. Nghe Ba Tháp nói vậy, La Phong cũng liền làm theo. Rất nhanh, anh ấy đã truyền thông tin về địa cầu với một đoạn video. Trong video đó, thanh âm La Phong vang lên nói, địa cầu đã trở thành lãnh địa của ta, yêu cầu các thế lực khác lập tức rời khỏi đây. Nghe thanh âm La Phong, người dân địa cầu mừng rỡ, họ ngay lập tức ăn mừng. Ở trong căn cứ, các vị lãnh đạo cũng thở phào nhẹ nhõm. Tuy nhiên, đám người gia tộc Nặc Lam Sơn sau khi xem đoạn video vừa phát ra, đám người này không khỏi tức giận. Ngay lập tức, bọn họ liên kết nối với tên tộc trưởng của gia tộc, biết tin địa cầu đã được mua lại, tên kia tức giận vô cùng. Ngay lập tức, thanh âm hắn ta vang lên quát. Ngươi nói cái gì? Địa cầu đã trở thành lãnh địa của La Phong sao? Đúng vậy sư phụ, ta vừa mới điều tra, trong ghi chép của đế quốc đích xác có việc này, La Phong vừa mới trở thành lãnh chúa địa cầu. La Phong này là ai? Người của gia tộc nào? Hắn là một trong 3 đại cao thủ của địa cầu, bây giờ có thể là cấp hành tinh cấp 9. Nếu như vậy, La Phong hắn ta hẳn không phải là thổ dân bình thường. Sư phụ, chúng ta làm sao bây giờ? Triệt hay không triệt? Không còn lựa chọn nào khác, rút lui đi, chúng ta không thể làm trái quy định. Nếu đã không còn chuyện gì khác, vậy thì hành động đi. Nghe vậy, đám người kia rất nhanh đã cúi đầu tuân lệnh. Sau đó, bọn họ liền chỉ đạo cho đám người kia trở về phi thuyền và rút lui. Ngay lập tức, chứng kiến những chiếc phi thuyền của đám người ngoài hành tinh rời đi, những tiếng hò reo vang lên không ngớt. Bên trong các khu căn cứ, những vị lãnh đạo vui mừng, bọn họ cùng nhau ăn mừng tựa như vừa chiến thắng. Cũng trong lúc đó, ở tại bên trong phi thuyền trở về địa cầu, La Phong cùng Hồng và Lôi Thần cũng đang bàn bạc một số chuyện. Theo sự cảm nhận của mọi người, đám người của gia tộc Nặc Lam Sơn có lẽ sẽ không chịu từ bỏ dễ dàng như vậy. Chính vì thế, mọi người cần chuẩn bị. Tiếp theo, xem những hình ảnh từ địa cầu truyền về, bọn họ bất ngờ phát hiện đám người kia đang tập trung vào 2 vị trí di tích văn minh cổ. Hơn nữa, đám người kia dường như biết được một bí mật nào đó rất quan trọng, bởi vậy bọn chúng rất muốn có được nó. Nghe vậy, La Phong cùng Lôi Thần cũng gật đầu. Lúc này, tất cả đều rơi vào trầm tư, tất cả đều đổ dồn suy nghĩ về 2 di tích văn minh cổ. Cũng trong lúc đó, ở bên ngoài không gian kia, đám người của gia tộc Nặc Lam Sơn vừa rời khỏi địa cầu thì tức giận vô cùng. Bất chợt, trên màn hình giả định kia xuất hiện một bóng người, trên ngực hắn xuất hiện huân chương Dìu Chiến binh, binh đoàn cực mạnh ở tại vũ trụ. Và đây không phải ai khác mà chính là tộc tổ của gia tộc Nặc Lam Sơn. Bởi vậy, có sự xuất hiện này, đám người kia lập tức quỳ rạp. Sau đó trao đổi một hồi, cái tên tộc tổ kia thanh âm vang lên nói: dám đoạt hành tinh của chúng ta, cũng nên hỏi thăm người thân của vị lãnh chúa kia một chút. Đến đây thì hết tập 101 Thôn Phệ Tinh Không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.